Ngày xưa, những thực thể hùng mạnh được gọi là các Titan từng làm chủ vũ trụ, nhưng triều đại của họ sớm chấm dứt bởi chính những đứa con của mình, những kẻ đã tạo ra con quái vật khổng lồ mang tên Kraken để tiêu diệt cha mẹ chúng. Những kẻ chiến thắng bắt đầu tự xưng là thần và người đứng đầu của họ trở thành chúa tể của bầu trời. Tuy nhiên bằng mưu mô và lừa dối, em trai của ông là Hades bị buộc phải sống và chịu đựng trong địa ngục. Theo thời gian, Zeus tạo ra loài người theo hình ảnh của chính mình để con người có thể tôn thờ các vị thần, từ đó ban cho họ sự bất tử và quyền năng vô hạn. Nhưng rồi con người trở nên bất mãn, bắt đầu nghi ngờ những đấng sáng tạo và cuối cùng nổi dậy chống lại thiên giới. Ở một nơi xa giữa đại dương, một ngư dân phát hiện một chiếc quan tài trôi dạt trên mặt nước. Ông kéo nó lên thuyền thấy thi thể của một người phụ nữ và đứa con sơ sinh của cô vẫn còn sống một cách kỳ diệu. Người đàn ông quyết định nuôi nấng đứa trẻ như con ruột của mình và cậu bé ấy lớn lên thành một chàng trai tên Perseus. Hai cha con dong thuyền đến thành phố Argos, nơi họ nhìn thấy bức tượng khổng lồ của Zeus đứng hiên ngang trên mặt biển. Nhưng người cha nhanh chóng nhận ra có điều bất ổn, một đội quân đang phá hủy bức tượng từ phần chân. Bức tượng khổng lồ đổ nhào khỏi vách đá và rơi xuống biển, tạo nên những đợt sóng dữ dội, trong khi đám lính reo hò ăn mừng chiến thắng. Tuy nhiên bầu trời bỗng tối sầm lại và vô số sinh vật có cánh lao ra khỏi đại dương tấn công những kẻ phàm trần dám xúc phạm các vị thần. Quân lính cố gắng phản kháng nhưng chẳng thể sánh nổi với lũ quỷ bay, chúng nhanh chóng bị giết từng người một. Các sinh vật sau đó hợp thể lại biến thành hình dạng của Hades. Vị thần nhìn thấy con thuyền của hai cha con ngư dân và lao tới hất tung con thuyền xuống biển sâu. Perseus may mắn thoát được, nhưng gia đình anh mắc kẹt bên trong, bị nhấn chìm trong nước. Anh cố gắng bơi tới cứu cha nhưng không thể làm gì ngoài việc chứng kiến họ chết ngạt trong tuyệt vọng. Không còn lựa chọn nào khác, Perseus trồi lên mặt nước ôm lấy mảnh vỡ con thuyền và gào khóc trong đau đớn. Cùng lúc đó trên đỉnh Olympus, Zeus nhận ra loài người đã chống lại các vị thần khiến ông nổi giận vì sự phản bội đó. Hades xuất hiện và thuyết phục anh trai cho phép mình trừng phạt con người. Thần Apollo khuyên ngăn cho rằng họ cần những lời cầu nguyện của con người để duy trì sự bất tử. Nhưng Zeus vẫn đồng ý với kế hoạch của Hades rằng nhân loại cần phải biết sợ để nhớ đến tình yêu của thần. Ở nơi khác, Perseus được binh lính thành Argos cứu sống rồi đưa về thành phố. Khi trở về cung điện, họ báo cáo với vua Cepheus rằng cuộc nổi dậy chống lại thần linh đã thành công dù phải chịu nhiều tổn thất. Dân chúng reo hò trong chiến thắng, còn nhà vua tuyên bố rằng một kỷ nguyên mới đã bắt đầu, nơi các vị thần sẽ không còn nắm giữ số phận của loài người. Công chúa Andromeda cảnh báo họ về sự kiêu ngạo, tin rằng các vị thần sẽ trừng phạt nặng nề vì hành động ngạo mạn này. Nhưng hoàng hậu chỉ cười nói rằng chính chúng ta mới là thần linh bây giờ. Đột nhiên ánh sáng trong cung điện vụt tắt và một đám khói đen tụ lại giữa gian phòng. Thực thể bí ẩn bắt đầu hút toàn bộ binh lính nâng họ lên không trung rồi nuốt chửng từng người một, trong khi Perseus vẫn đứng vững một cách kỳ lạ. Đám khói khổng lồ dần hiện hình thành Hades và vị thần tỏ ra thích thú vì con người này có thể kháng lại sức mạnh của mình. Hades bay tới hoàng hậu Argos rút cạn sinh lực của bà chỉ trong vài giây biến thành một cái xác khô. Hắn tuyên bố rằng sẽ thả Kraken tàn phá thành phố trong vòng 10 ngày vào thời điểm nhật thực, trừ khi họ hiến tế công chúa Andromeda để chuộc tội vì đã xúc phạm các vị thần. Trước khi rời đi, Hades cố tình tiết lộ rằng Perseus thực ra là con trai của Zeus và chính vị thần đó mới là nguyên nhân thật sự của mọi thảm họa sắp tới. Ngay lập tức Perseus bị binh lính bắt giữ và thủ lĩnh của họ tra tấn anh, yêu cầu anh tiết lộ cách hóa giải lời nguyền, nhưng Perseus hoàn toàn không biết gì cũng như bao người khác. Không lâu sau, Perseus được một người phụ nữ tên Io đến thăm, cô dường như biết hết về quá khứ của anh và xác nhận anh là Á thần. Trước khi anh ra đời, vua Acrisius từng dám nổi loạn chống lại các vị thần dẫn quân tấn công đỉnh Olympus, nhưng thay vì tiêu diệt hắn, Zeus đã chọn một hình phạt khủng khiếp hơn nhiều. Vị thần đã biến hóa thành Acrisius và tìm đến nữ hoàng, rồi tiến hành một cuộc âu yếm cưỡng ép tàn bạo. Khi nhà vua thật trở về phòng, mọi chuyện đã quá muộn. Trong cơn giận dữ, Acrisius ra lệnh xử tử vợ mình cùng đứa trẻ sơ sinh. Nhưng trước khi ông ta có thể ném chiếc quan tài xuống biển, rớt giáng một tia sét khiến nhà vua hóa thành một con quái vật gớm ghiếc bị nguyền rủa chịu đau đớn muôn đời. Io kể cho Perseus rằng sức mạnh của anh với tư cách là Á thần khiến anh trở thành người duy nhất có thể tiêu diệt Kraken. Nếu con quái vật bị giết, Hades cũng sẽ suy yếu vì sinh vật đó được tạo ra từ chính cơ thể của hắn. Nhận ra đây là cơ hội duy nhất để trả thù cho gia đình mình, Perseus quyết định gia nhập đội quân của Draco. Họ lên kế hoạch tìm đến các phù thủy, những kẻ được cho là biết mọi tri thức trên thế gian để tìm ra cách giết Kraken. Trong khi đó, Hades tìm đến Acrisius sống ẩn giật trong cống ngầm của thành phố. Hắn nói rằng con trai của Zeus vẫn còn sống và đề nghị Acrisius trở thành vũ khí báo thù cho hắn. Hades thổi luồng hắc khí tà ác vào người Acrisius, ban cho hắn sức mạnh khủng khiếp và hứa sẽ tiêu diệt Zeus nếu Acrisius giết được con trai của thần. Cùng lúc đó, Perseus cùng các binh sĩ đi vào một khu rừng, nơi anh cảm nhận được luồng ánh sáng huyền ảo đang gọi tên mình. Thì ra Zeus đã ban cho anh một thanh kiếm thần được rèn từ trời cao, tỏa sáng rực rỡ với sức mạnh vô song. Perseus từ chối món quà vì anh căm ghét các vị thần, chính họ đã khiến gia đình anh chết thảm. Chẳng bao lâu sau, Perseus bắt gặp bầy ngựa có cánh tung bay trước mặt. Trước khi anh kịp chiêm ngưỡng vẻ đẹp ấy, một con ngựa khổng lồ với đôi cánh đen đáp xuống phía sau khiến anh ngã nhào trong sợ hãi. Sinh vật ấy mở rộng đôi cánh khổng lồ trông vừa oai nghi vừa đáng sợ. Io xuất hiện phía sau Perseus và giải thích rằng đó là Pegasus, sinh vật thần thoại được các vị thần gửi đến để giúp anh tiêu diệt Kraken. Tuy nhiên cuộc trò chuyện bị gián đoạn bởi tiếng thét kinh hoàng từ phía xa. Perseus chạy đến nơi và thấy rằng Acrisius đã giết chết 2 người lính. Con quái vật lao vào tấn công Perseus, hất anh lăn xuống sườn đồi, rồi đuổi theo như một con thú săn mồi khát máu. Acrisius nhảy vọt lên cao rồi giáng xuống đất với sức mạnh kinh hoàng, suýt nghiền nát Perseus.
Anh cố phản công bằng thanh kiếm nhưng quái vật quá mạnh cắn thẳng vào cánh tay Perseus khiến anh gào lên đau đớn. May mắn Perseus kịp thoát ra, trong khi các binh sĩ xông đến hỗ trợ nhưng tất cả nhanh chóng bị đánh bại bởi sức mạnh khủng khiếp của Acrisius. Con quái vật chộp lấy đầu Perseus định kết liễu anh thì Draco kịp chém đứt bàn tay của nó cứu mạng người hùng. Nhận thấy kẻ thù bị thương, Perseus và đồng đội đuổi theo Acrisius vào khu tàn tích, nhưng họ không biết rằng bàn tay bị chặt kia đang biến đổi thành một con bọ cạp khổng lồ. Nhóm lính chia ra để tìm kiếm và một đội đã phục kích thành công khiến Acrisius ngã xuống. Nhưng họ nhanh chóng nhận ra mặt đất bắt đầu rung chuyển và những chiếc vuốt khổng lồ trồi lên từ cát giúp Acrisius trốn thoát. Ngay sau đó những con bọ cạp khổng lồ từ dưới lòng đất trồi lên tấn công dữ dội, các chiến binh bị áp đảo, nhiều người bị đuôi bọ cạp đâm xuyên rồi hất văng đi. Trong lúc con quái vật không để ý, Draco tận dụng cơ hội nhảy lên lưng một con bọ cạp khổng lồ và đâm liên tiếp 2 lưỡi kiếm vào lưng nó quyết chiến đến cùng. Một trong những binh sĩ ném cây thương cho Draco cho phép anh dùng vũ khí đó đâm xuyên cơ thể con bọ cạp khổng lồ, cuối cùng giết chết được một trong những sinh vật hung dữ. Cùng lúc ấy Perseus tấn công con quái vật khác trong cơn giận dữ nhưng bị vuốt của nó đánh văng xuống đất. Con bọ cạp chộp lấy anh và đập mạnh vào cột đá định giết anh, nhưng Io kịp thời lao đến chém đứt chiếc đuôi của quái vật trước khi nó kịp tung đòn kết liễu. Con bọ cạp gầm lên giận dữ và lao tới tấn công Io, buộc cô phải chạy trốn vào một tòa kiến trúc đổ nát trong khi nó liên tục đập phá để giết cô. May mắn Perseus kịp giải cứu cô trong giây phút cuối cùng và cả hai chạy trốn trong tuyệt vọng khi con quái vật vẫn đuổi theo sát phía sau. Nhận ra rằng không còn đường thoát, Perseus đẩy Io ra xa và chuẩn bị đối đầu một mình với con quái vật khổng lồ. Con bọ cạp phóng tới toàn lực đâm sập công trình rồi rơi xuống mặt đất phía dưới. Mọi người nhìn trong kinh hoàng tưởng rằng Perseus đã bị nuốt chửng, nhưng rồi anh xé toang bụng con bọ cạp từ bên trong giết chết nó ngay lúc thoát ra khiến cả đội sững sờ tột độ. Trước khi mọi người kịp ăn mừng chiến thắng, các binh sĩ khác chạy đến và hét lên, nhiều con bọ cạp hơn nữa đang trườn ra từ sau những ngọn đồi bao vây họ từ phía. Khi những con quái vật chuẩn bị tấn công chúng đột nhiên đứng bất động và từ xa vang lên những tiếng tụng niệm bí ẩn. Draco lập tức nhận ra những người xuất hiện là tộc Jin, kẻ thù mà họ từng chiến đấu nhiều năm trước. Nhưng Perseus lại tin rằng họ là đồng minh bởi chính họ đã ngăn chặn lũ quái vật. Quả thật Jin nhanh chóng thuần phục những con bọ cạp khổng lồ biến chúng thành phương tiện di chuyển. Ban đầu các binh sĩ do dự, nhưng rồi họ nhận ra đây là cách duy nhất để kịp hành trình trước khi nhật thực diễn ra. Nhờ sức mạnh của những con bọ cạp cả đoàn băng qua sa mạc dễ dàng, cuối cùng đến nơi cư ngụ của 3 phù thủy nguy hiểm. Cả nhóm leo lên ngọn núi khi bóng đêm buông xuống, cẩn trọng tiến vào trung tâm đỉnh núi. Không lâu sau 3 sinh vật gớm ghiếc không có mắt xuất hiện, chính là các phù thủy và chúng biết rõ các chiến binh đến để làm gì. Bọn chúng đòi trả giá cho tri thức của mình rồi lao vào tấn công. Nhưng Perseus nhanh tay giật lấy con mắt duy nhất của chúng, đe dọa sẽ phá hủy nó nếu không nói ra cách tiêu diệt Kraken. Bị dồn ép, các phù thủy buộc phải tiết lộ rằng chỉ có Medusa mới có thể giết được con quái vật khổng lồ, vì ánh nhìn của cô ta có thể biến bất cứ sinh vật bằng thịt nào thành đá. Nghe xong Perseus ném con mắt xuống đất và định rời đi, nhưng bọn phù thủy tiên tri rằng anh sẽ chết trong hành trình này dù có cố gắng đến đâu. Nghe lời tiên đoán đáng sợ ấy, nhiều người trong đoàn bỏ cuộc, chỉ còn lại những chiến binh trung thành và thủ lĩnh của tộc Jin, người mong được báo thù các vị thần vì đã đày đọa dân tộc ông ta giữa sa mạc. Khi cả nhóm xuống núi, Perseus gặp một người lạ tiến lại từ phía sau nhưng nhanh chóng nhận ra đó chính là Zeus. Vị thần nói rằng Perseus sẽ không thể đánh bại Kraken hay báo thù Hades vì lời tiên tri của các phù thủy đã định đoạt. Zeus muốn bảo vệ con trai mình, mời anh lên thiên giới sống cùng các vị thần, nhưng Perseus kiên quyết từ chối, chọn sống và chết như một con người. Không muốn thấy con trai thất bại, Zeus trao cho anh một đồng xu vàng để anh có thể vượt qua hành trình an toàn vì lối vào hang ổ của Medusa đòi hỏi một lễ vật lớn. Sau khi băng qua những vùng đất hoang tàn, nhóm người đến trước một hố khổng lồ trên mặt đất, nơi có một dòng sông ma quái phủ sương mù chảy uốn lượn bên dưới. Perseus lấy đồng xu vàng của cha, còn thủ lĩnh Jin ném nó xuống nước, vừa tụng thần chú để hối lộ người lái đò nhằm đưa họ băng qua dưới thế giới. Rất nhanh sau đó, vô số linh hồn chết trồi lên từ dưới nước kéo theo một con thuyền khổng lồ tiến về phía nhóm người, và con quỷ tà ác xuất hiện chào đón họ lên thuyền. Họ băng qua một dòng sông ma ám, nơi những tảng đá nóng chảy từ lõi trái đất tuôn ra cho đến khi cuối cùng nhìn thấy một vùng đất trống. Những người lính tiếp tục tiến về phía trước, bước lên vùng đất đá gồ ghề và cuối cùng đến được lối vào hang ổ của Medusa, nơi chỉ đàn ông mới được phép vào, buộc Io phải ở lại chờ họ trở về. Các chiến binh tiến vào hang động bao phủ bởi dung nham, nơi vô số bức tượng đàn ông bị hóa đá đứng im như những chứng nhân bi thảm, tất cả đều là nạn nhân của quyền năng Medusa. Từ sâu trong hang vọng ra tiếng cười man dại của một người phụ nữ khiến họ nhận ra con quái vật đang ở gần. Bất ngờ hàng loạt mũi tên được bắn ra từ bóng tối khiến nhiều chiến binh rơi xuống các hố dung nham rực cháy, trong khi Perseus cố gắng bám trụ và kịp cứu Jin thoát chết. Draco ra lệnh cho các chiến binh chia ra truy đuổi Medusa nhằm đánh úp nó, trong khi Perseus ném Jin lên bờ và tự cứu mình. Hai chiến binh còn lại cố gắng tránh ánh nhìn chết chóc của quái vật khi săn đuổi nó, nhưng nhanh chóng bị biến thành tượng đá rồi vỡ vụn dưới mặt đất. Perseus cùng Jin tuyệt vọng chạy trốn né tránh những mũi tên của quái vật, trốn khỏi tầm săn lùng của nữ thợ săn địa ngục. Anh bảo đồng đội chờ và quyết định dụ Medusa ra ngoài, rồi lao nhanh qua các khe đá khiến con quái vật tức giận đuổi theo với ý định xé xác anh. Perseus né tránh những đòn tấn công dữ dội, trong khi Draco quan sát từ xa chờ thời cơ phục kích. Cuối cùng Perseus dẫn Medusa trở lại gần chỗ của Jin, nơi anh vung kiếm chém trượt và nhanh chóng bị đuôi của Medusa quấn chặt. Con quái vật cố biến Jin thành đá nhưng thất bại vì cơ thể của hắn giờ không còn thịt ra nữa. Jin cười nhạo con quái vật rồi quyết định tự kích nổ, gây ra một vụ nổ khổng lồ hất văng Medusa cùng Perseus ra xa.
Trước khi quái vật kịp hồi phục, Draco từ trên cao nhảy xuống đập vỡ một tảng đá lớn trên trần hang khiến nó rơi xuống đè lên phần đuôi của Medusa và giam chặt nó dưới đất. Con quái vật giận dữ quay lại và hóa Draco thành đá, nhưng hành động đó cho Perseus cơ hội ngắm qua tấm khiên phản chiếu để xác định vị trí của nó. Medusa lao tới trong khi Perseus nhắm mắt nhảy về phía con quái vật và vung kiếm chém mạnh vào cổ. Nhát chém chí mạng cắt lìa đầu con quái vật khiến đầu Medusa rơi xuống đất và cuộc chiến kết thúc. Perseus là người sống sót duy nhất mang theo đầu Medusa rời khỏi hang. Nhưng khi vừa bước ra ngoài, anh thấy Io bị Acrisius đâm từ sau lưng và ném vào vách đá như một con búp bê rách nát. Perseus giận dữ tột độ lao tới tấn công kẻ giết bạn mình nhưng nhanh chóng bị đánh bật và quật ngã xuống đất. Anh phản công quyết liệt đâm trúng chân Acrisius, nhưng sức mạnh của quái vật quá lớn khiến anh bị hất văng như một cơn gió. Khi thấy Perseus sắp chết, anh quyết định sử dụng vũ khí của các vị thần, nhảy lên không trung và giáng một đòn chí tử buộc Acrisius lùi lại trong đau đớn. Con quái vật nhanh chóng bị áp đảo rồi bị Perseus đâm xuyên bụng khiến cơ thể nó biến trở lại thành người và rơi xuống vực sâu. Perseus chạy tới bên Io cố gắng cứu cô, nhưng Io nói anh hãy dừng lại và đi ngăn chặn Kraken cứu người dân Argos trước khi nhật thực xảy ra. Io trấn an anh rằng mọi chuyện sẽ ổn rồi tan biến thành tro bụi trong tay Perseus. Trước khi anh kịp than khóc, Pegasus bay từ bầu trời xuống mang đến cho Perseus cơ hội quay lại Argos để ngăn thảm họa sắp ập đến. Khi nhật thực đến gần, mặt biển bắt đầu nứt toác, phun ra vô số xúc tu khổng lồ lao về phía thành phố, tạo nên những cơn sóng dữ dội cuộn trào khắp đại dương. Người dân nhận ra rằng con quái vật đang đến gần nên họ trói công chúa của mình lên bệ tế. Những xúc tu khổng lồ trồi lên từ lòng biển đập mạnh vào thành phố với sức tàn phá kinh hoàng, nghiền nát mọi thứ trên đường đi. Cùng lúc đó, cung điện trên đỉnh Olympus rung chuyển dữ dội và Hades cuối cùng tiết lộ với Zeus rằng hắn đã lừa dối tất cả các vị thần để tăng cường sức mạnh cho bản thân. Bởi vì Kraken được tạo ra từ thân thể của Hades, nên mỗi lần con quái vật tàn phá, năng lượng hắc ám của hắn lại tăng lên, trong khi các vị thần khác ngày càng yếu đi. Ở phía bên kia, Perseus cưỡi Pegasus bay đến gần Kraken, chuẩn bị giết con quái thú. Nhưng Hades phát hiện ra sự hiện diện của Á thần và lập tức hóa thành vô số bóng quỷ lao tới tấn công. Đám quỷ cướp được đầu của Medusa buộc Perseus phải đuổi theo chúng dẫn đến thành phố, nơi các xúc tu khổng lồ đang tàn sát dân thường vô tội. Anh cố gắng hất ngã các quái vật đang truy đuổi, rồi tiếp tục đuổi theo để giành lại đầu Medusa bằng mọi giá. Ngay sau đó, Kraken trồi lên khỏi mặt nước phô bày thân hình khổng lồ, còn công chúa Andromeda thì khóc nức nở vì kinh hoàng. Perseus vẫn kiên cường truy đuổi con quỷ mang đầu Medusa, ép nó bay lên không trung, suýt chút nữa thì bị Kraken quật trúng. Anh nhảy khỏi lưng ngựa bám vào con quỷ và cùng nó rơi xuống, va mạnh vào những tòa nhà hạ cánh ngay phía sau công chúa. Kraken tiến gần Andromeda, há cái miệng khổng lồ định nuốt chửng cô trong một cú cắn, nhưng Perseus kịp giành lại đầu Medusa và lao tới đối mặt với con quái vật. Anh rút đầu Medusa ra và hướng ánh nhìn chết chóc của nó về phía Kraken, khiến sinh vật khổng lồ bắt đầu hóa đá trong tiếng gào thét. Cơ thể khổng lồ của nó dần bị đông cứng, cánh tay nặng nề rơi xuống nghiền nát cả dãy nhà bên dưới cùng hàng chục người dân. Andromeda bị hất văng xuống biển, rơi xuống làn nước lạnh, trong khi thân thể khổng lồ của Kraken vỡ vụn và tan rã thành hàng nghìn mảnh đá. Ngay sau đó, Hades xuất hiện trước mặt Perseus, thề sẽ trả thù cho con quái vật bị giết. Nhưng Perseus triệu hồi tia sét của Zeus phóng thẳng vào hắn, tạo ra một vụ nổ chói lòa đẩy Hades rơi trở lại địa ngục. Perseus lập tức nhảy xuống biển, bơi về phía công chúa, nắm lấy tay cô và kéo cô lên khỏi mặt nước, cứu cô thoát khỏi cái chết. Cả hai cùng bơi vào bờ an toàn, kiệt sức nhưng vẫn sống sót. Andromeda cảm kích đề nghị Perseus trở thành chồng cô vì đã cứu mạng, nhưng anh từ chối, nói rằng mình không mong muốn trở thành vua. Sau khi đưa công chúa trở lại với người dân Argos, Perseus được Zeus xuất hiện và ban thưởng. Vị thần tối cao cảm ơn con trai vì đã cứu lấy nhân gian và thiên giới, rồi hồi sinh Io cho phép Perseus sống trọn đời bên người phụ nữ mà anh yêu thương.